Chú hai, hãy nghe cháu nói. Võ Quân nói sẽ cắt đứt quan hệ cha con với chú. Còn cháu ở đây, mọi chuyện sẽ ổn thôi. Cho anh ấy chút thời gian. Anh ấy phải trải qua một số khó khăn. Anh ấy sẽ trở lại Lương Sơn Bạc. Võ Tòng, có thật không? Cháu nói Võ Quân sẽ trở lại Lương Sơn Bạc à? Anh ấy sẽ quay lại. Ở kiếp trước, 10 năm sau Võ Quân sẽ phá sản. Anh ấy trở lại Lương Sơn Bạc và không ra ngoài trong 2 năm. Ly hôn rồi tái hợp, coi như là chưa bao giờ ly hôn. Cuối cùng, anh mở một cửa hàng trong thị trấn để kiếm sống. Lý Tĩnh ngẩng đầu, mở to mắt. Lý Tĩnh, nghe lời anh trai, Tiểu Nga đã trở lại Lan Thành. Em ở lại với thím hai nhé, ở lại lâu nhất có thể. Hãy gác lại những tổn thương mà thế giới bên ngoài đã mang lại cho em. Võ Quân thậm chí còn không nhận cha mình. Anh ấy sẽ nhận em sao? Em chẳng là gì trong mắt anh ấy. Em ơi, hãy ở lại Lương Sơn Bạc nhé. Lý Tĩnh che mắt lại. Đôi vai rung nhẹ. Được rồi, em gái, người dân Lương Sơn Bạc không có nước mắt. Bầu trời ở đây rất trong xanh và thơ mộng. Mẹ em ở đây rồi. Mẹ em ở đây rồi. Lý Tĩnh gật đầu mạnh mẽ. Buổi tối, ông cha Dượng Võ Đại Lang tám chuyện trên trời dưới đất với hai đứa con kế, kể về chuyện gia đình. Dượng có ý gì vậy? Chú ba của Võ Tòng và Dượng không phải là anh em cùng một mẹ. Võ Tòng không biết chuyện này sao? Không biết Võ Tòng có biết điều này hay không? Dù sao thì Dượng cũng chưa bao giờ nói với cậu ấy. Đầu óc Lý Tĩnh quay cuồng. Võ Quốc Vân ở Lan Thành, và người mà mẹ tôi dựa vào trước mặt tôi, thậm chí không được sinh ra cùng một mẹ. Chuyện này phải bắt đầu kể từ 40 năm về trước. Võ Công đưa hai con trai đi trốn nạn đói, thoát khỏi Lương Sơn Bạc. Mọi chuyện thay đổi chóng mặt sau nửa năm. Ông đưa hai con trai về Lương Sơn Bạc. Cuối cùng đã ổn định. 10 năm sau, bên ngoài cổng có một người phụ nữ bế đứa trẻ 10 tuổi, tìm đến gia đình họ Võ, nói đứa trẻ là con Võ Công. Võ Công sống chết cũng không thừa nhận đứa trẻ. Người phụ nữ đó rất tức giận, nhảy ra khỏi vách đá của đỉnh Phan Xipang, bị gãy chân. Cô ta nằm trên giường suốt 2 ngày và không có chuyện gì xảy ra. Tại thời điểm này, Võ Công mới thừa nhận lúc hắn ra ngoài chạy nạn, gian díu díu mập mờ với người phụ nữ này. Đứa trẻ đó là Võ Quốc Văn. Ông nội, bữa khác con sẽ về nhà cũ tìm chú hai. Không phải tối nay, hãy để chú hai và thím hai của con ở bên nhau, trò chuyện vui vẻ với hai cô con gái của Tân Nhị Thẩm nhé. Võ Tòng biết chú hai sẽ kể cho ba mẹ con họ nghe chuyện xưa, làm sâu sắc thêm sự hiểu biết. Đừng quên ba mẹ con có rất nhiều nghi vấn, không hiểu được. Ông nội, chú hai của con tưởng con không biết. Chuyện gì đang xảy ra giữa ông nội và chú ba của con? Làm sao con có thể không biết? Đã sống ở kiếp trước. Chuyện gì đang xảy ra giữa ông nội và chú ba? Võ Tòng không hiểu sao? Ông nội, trong lòng ông không nhận Võ Quốc Văn là con trai của mình. Trong lòng chú ba cũng không nhận ông nội. Nhưng bố con đã chăm sóc chú ba từ khi chú ba 10 tuổi. Chính bố con đã chu cấp cho chú ba đi học. Chú ba đã vượt qua kỳ thi. Chú ba quay lưng lại với con và từ chối thừa nhận cha con là anh cả của chú ba. Rồi có ngày, Võ Quân sẽ chạy đến chú ba mà thôi. Con không biết phải nói gì nữa. Chúng ta hoàn toàn không gặp may. Võ Tòng không biết ông nội không hiểu hắn nói cái gì. Chỉ là ông nội cứ lẩm bẩm một câu thôi. Tôi đã bị oan. Là bị ép buộc. Võ Tòng sửng sốt. Có điều gì ẩn giấu bên trong mà tôi không biết. Tại nhà Võ Quốc Văn, chú ba ở Lan Thành. Võ Quân khóc xong rồi nghiến răng nghiến lợi. Chuyện xảy ra với Võ Quân ở Lương Sơn Bạc khiến Võ Quốc Văn thầm vui mừng, miệng có nghĩa khác. Võ Quân, cháu cũng giống như chú. Cháu không thể quay lại Lương Sơn Bạc, nhưng cháu và bố cháu cắt đứt quan hệ. Như vậy làm sao được? Chú ba, chú vẫn chưa thấy à? Cha tôi đã từ chối tôi trước. Nếu ông ấy muốn nhận tôi, ông ấy có thể không nói với tôi một lời sao? Bỏ trốn cùng mẹ Lý Tĩnh. Võ Quốc Văn vỗ nhẹ vai Võ Quân. Võ Quân, cháu khác với chú. Đừng đi theo cách của chú. Nó có khác không? Chú ba, ông nội không thừa nhận chú và mẹ chú đã nhảy vách đá. Còn họ thì làm mẹ tôi phát điên. Chúng khác với phương pháp của ông nội tôi hồi đó như thế nào? Võ Quân, đừng nghĩ như vậy. Dự án của cháu làm tốt lắm. Là đàn ông, sự nghiệp là trên hết. Đừng bị mắc kẹt bởi tình cảm giữa những đứa trẻ. Võ Quốc Văn đã nói điều này. Trong lòng hắn còn có một ý nghĩa sâu xa khác. Đừng nói với ai. Võ Quân khóc trước mặt chú ba. Trời đã khuya rồi, hãy đứng dậy và rời đi. Tôi có thể đi đâu? Tôi không thể quay lại với vợ và con gái mình. Tìm tới hộp đêm giải sầu. Tìm một góc yên tĩnh, uống một mình. Võ Quân xem một cô gái hát ở trên sân khấu. Càng nhìn hắn càng bối rối. Trong trạng thái xuất thần, hắn nhớ về 3 năm trước, người hát trên sân khấu phía trước chính là Lý Tĩnh. Uống hết ly này đến ly rượu khác, mắt hắn ngơ ngác. Võ Tòng, Võ Đại Lang, các người đi đi, người dân Lương Sơn Bạc. Trong đầu nghĩ đến câu nói lúc hắn trở về làng và đã hét lên. Hắn cắt đứt quan hệ cha con với Võ Đại Lang. Mình còn có chú ba mà. Hãy coi chú ba như cha ruột của mình. Trung ca, hắn đang quậy phá. Để tôi cho người đuổi hắn ra. Không cần, tôi phải đi qua đó xem. Anh ơi, anh uống như thế này thì anh sẽ say mất thôi. Mắt Võ Quân mở đi. Người xuất thần trước mặt hắn chính là Võ Tòng.
Võ Tòng, xin hãy cho tao sự bình yên, trả lại cha ruột cho tao, mày muốn phong ấn mẹ ruột của tao. Người đàn ông trung niên mặc vest đập vào thái dương của Võ Quân. Được rồi, giúp anh ta và đưa anh ta đến chỗ tôi để thẩm vấn. Trong căn phòng sang trọng của tầng 18, Võ Quân nằm trên giường lớn ngủ đến sáng. Mắt tôi mở và đầu tôi đau. Trước mặt anh là hai người đàn ông lực lượng cơ bắp cuồn cuộn đang nhìn anh. Đây là đâu? Các người định làm gì? Cánh cửa mở ra. Người đàn ông mặc vest trông có vẻ hạnh phúc. Anh em, hãy thức dậy. Hôm qua nếu tôi không ngăn cản anh, hôm nay anh không thể nhìn thấy mặt trời rồi. Nơi này là ở đâu? Anh là ai? Võ Quân trông có vẻ kinh hãi. Đừng sợ, huynh đệ, để tôi tự giới thiệu. Tôi tên là Mã Trung. Yến Vũ Ca Thành là do ông chủ nhạc tổng của chúng tôi mở. Nếu anh đang trên đường đời ở Lan Thành, chắc có biết tới nhạc tổng chứ? Võ Quân đột nhiên tỉnh dậy, duỗi thẳng cơ thể của hắn. Nhạc tổng Yến Vũ, nhạc sinh hào của Yến Vũ Ca Thành. Ở Lan Thành, nghe tới nhạc tổng như sấm bên tai. Võ Quân kém hắn, vì như trên trời và dưới đất. Tại sao người của ông nhạc lại đưa tôi đến đây? Huynh đệ ơi! Đại ca đang đợi gặp anh trên lầu. Tôi có phạm sai lầm gì không? Tôi không quen ông nhạc. Anh Quân, có điều gì muốn nói thì hãy nói với đại ca nhé. Đầu óc Võ Quân như nổ tiếng sấm, nghĩ về chuyện xảy ra tối qua. Uống rượu say ở Yến Vũ Ca Thành, hình như có ai đó bước tới và vỗ nhẹ vào vai anh ấy. Anh ta bị đánh bất tỉnh bởi một cú đấm. Hai người đàn ông to lớn với cánh tay dày dẫn đường đến gặp lão đại. Nhạc sinh hào, Yến Vũ Ca Thành, rõ ràng là mở một quán bar vũ trường. Thực ra cả đen lẫn trắng đều lấy hết, phạm vi kinh doanh rất rộng. Ai muốn giao tình với hắn, ai làm sức móng tay của hắn chắc cũng hết đường sống. Võ Quân trên lưng có chút đổ mồ hôi. Tôi chỉ là ông chủ nhỏ ở một công trường. Chiếc xe hơi mà tôi đang lái cũng do ông chủ lớn bên trên cấp cho, không phải xe riêng của tôi. Tôi có gì mà lão đại này muốn gặp mặt? Không biết chuyện gì đang xảy ra, cảm thấy quá khó hiểu. Đúng lúc Võ Quân đang suy nghĩ lung tung, chiếc ghế phía sau bàn quay lại. Xin chào em trai. Tên tôi là Nhạc Sinh Hào.